Okay, welcome to one of the hardest lesson I've ever tried to teach. That is about anatomy and physiology. Yeah. Okay, so chào mừng các bạn đến một cái video mà mình dạy một những môn khó nhất mình từng dạy, đó chính là môn giải phẫu học và sinh lý học. Yeah. So we are doing a book. We are working on the book called Human Anatomy and Physiology Laboratory Manual, 13th edition. This is by Elaine and Marriott and Laurie A. Smith. Okay, and this book is I'm teaching a student. She's studying in dental hygiene. So basically, we are going very slowly through the chapters so that she would have a very good basic understanding of how physiology, how anatomy works, okay? Okay. Okay. I'll speak English mostly in this video. But whenever there's something that is difficult, I'll revert back to Vietnamese so she can understand. Oh, thank you so much. You're welcome. 16 years of experience teaching. Oh my goodness. It's a Well, long time. 14 years more and I'll have a medal. Huy chương vì sự nghiệp giáo dục. I'll have a medal. Medal for education. Em nghĩ là những người giáo viên chỉ muốn cho cái thế hệ sau này nó sẽ càng lớn hơn. Yes. Đúng không thầy? Yes, all teachers want the newer generation, the younger generations to grow to be better than us. Yes, we all want that to happen, okay? So it's good that students become better than the teachers even. Now, so let's look at this one. We have so many units, but we're going to cover slowly a few units. Okay, so now we have exercise 1, language of anatomy, ngôn ngữ của giải phẫu học. So this is a learning outcomes. Do you hear my cats meowing? Yeah. Oh, yeah. Sometimes. My cats are demanding attention because I have 3 cats. Oh yeah. Okay, but anyway, we have the learning outcomes here. Describe the anatomical position and explain its importance. Hãy để cái từ vựng đoạn chat nha. I'll write the vocabulary in the chat. So, anatomy is a noun. Anatomy is a subject. And the adjective of that is anatomical. Những âm ba nha. Thầy ghi trong đoạn chat hả? Yes. You hear it? You see it? Okay, describe the anatomical position. So, anatomical position nó là cái vị trí trong giải phẫu học. Vị trí trong giải phẫu. You have to describe the anatomical position and explain its importance. Cái bài này, cái mục tiêu của nó là mình phải miêu tả được cái vị trí giải phẫu của cơ thể và giải thích được cái sự quan trọng của nó. That's the first learning outcome you have to be able to achieve. The second one is use proper anatomical terminology to describe body regions. Orientation. So orientation means like which directions the body is facing. Orientation là cái cơ thể nó đang hướng về cái hướng nào. Okay. And body planes. Body planes, những mặt phẳng của cơ thể. Like body planes, like if you cut where you cut the body in like this, like that, or how do you cut the body into different parts? Mình cắt cái cơ thể ra thành nhiều cái hướng khác nhau thì nó sẽ ra những cái body planes. How you cut the body to body planes. Okay, use proper anatomical terminology to describe body regions, orientation and direction, and body planes.
Mục đích thứ hai của bài này đó là mình phải sử dụng được những cái khái niệm về giải phẫu đúng để mà miêu tả những cái vùng cơ thể, cái định hướng và cái hướng của cơ thể và những cái mặt cắt của cơ thể. The third one is name the body cavities. Cavity. Khoang, cái khoang. Cái khoang. So basically cavity it's defined as an empty space inside of an organ or a vessel. Nó là một cái không gian mà nó trống rỗng bên trong một cái cơ quan cơ thể hoặc là một cái mạch nào đó, nó gọi là cái cavity, một cái khoang. Name body cavities, đó là mình phải nêu tên ra những cái khoang trong cơ thể, khoang ngực, khoang bụng, khoang này nọ. It's like the cavities in the chest, in the abdomens, or wherever you can find cavities. And indicate. So English borrows a lot of words from Greek or Latin language. Tiếng Anh mượn rất nhiều từ từ tiếng Latin và tiếng Hy Lạp. So index means ngón tay. Index, ngón tay. Index also mean chỉ số. Also mean like index, the numbers and things like that. So the verb indicate means chỉ ra. Chỉ ra điều gì đó. To point out something. To point out something. Chỉ ra được điều gì đó. Indicate the important organs in each. So, cái outcome số 3 đó là phải nêu tên được những cái khoang cơ thể và chỉ được những cái cơ quan quan trọng trong từng cái khoang đó. Ví dụ khoang ngực thì có cơ quan gì, phổi, tim, xương, ức hay cái gì đó. Like in the thoracic cavity, you have to say like lungs, heart, the bones or something like that. The fourth one is to name and describe the serous membrane. Okay, now we have some word and we need dictionary for. Serous means relating to serum. It's a specialized word in medical. Từ chuyên ngành. Nó có nghĩa là liên quan đến cái serum, huyết thanh. Serum is a clear watery part of any liquid in a body. Cái phần mà nó trong và nó có nước của bất kỳ cái chất lỏng, chất dịch nào trong cơ thể, nó gọi là huyết thanh. Serous. Serum. So basically, serous membrane, màng nhầy. The serous membrane, let's just say serous membrane. Những màng nhầy có chứa serum, huyết thanh. Of the ventral body cavities. So what does the word ventral means? Ventral means off, on, or near the underside of an animal. Underside. Underside là dưới. Ventral là thuộc về, nằm trên hoặc là gần cái phần dưới của một cái con động vật nào đó. Compare is dorsal, but I don't know why. I don't think this description is good. Thầy không nghĩ là description là chính xác đâu. I think ventral body cavities, nói chung là những cái khoang cơ thể nằm ở phía trước thì đúng không? Because if you go to this picture, you will see that ventral means something else. Ventral here means anterior, which is the front. And dorsal means the back or posterior. Cái hình này nó sẽ chỉ ra rõ ràng đó là ventral có nghĩa là nằm phía trước cơ thể. Còn dorsal là nằm ở phía lưng hay là phía sau cơ thể, posterior.
Ventral phía trước và dorsal phía sau. So ventral means thuộc về phía trước, and dorsal thuộc về phần lưng, tức là phía sau. So above, so basically in front or at the back. In front or at the back. So you have to name and describe serous membrane of the ventral body cavities. Mình sẽ phải nêu tên và miêu tả những cái màng nhầy của những cái khoang cơ thể nằm ở phía trước cơ thể. Yeah. And then the last one, you have to identify the abdominal pelvic. So abdomen là vùng ổ bụng. So stomach region, the stomach region, the abdomen. Yeah. Pelvis. Abdomen. Pelvis là cái chậu, cái xương chậu. Pelvis is the one that looks like how can I say? Okay, below the abdomens you have a big bone that keep the abdomens in place. That is called a pelvis. Xương chậu nó nằm ở đằng dưới cái phần abdomen, nó giữ cái phần abdomen đó. Nó xương chậu, and it looks like well, basically it looks like this. Pelvic, you see, pelvic regions. It looks like cái chậu. Cái chậu. Pelvis. Xương chậu. Okay, pelvis. So you have to identify the abdominal pelvic quadrant. Abdominal pelvic quadrant. You know, mono, di, or dual, tria or tri, quad, dual or quadra, penta, hexa, hepta, nona, octa, nona, deca. You remember these numbering, no? Yeah. Okay, so quadrant means like you divide into 4. So each of them is Four. a quadrant. Quadrants. Những góc tư, những góc 1/4 của vùng, những góc 1/4 của cái vùng bụng và xương chậu. Yeah. So basically, if you divide the abdomens and pelvis region into 4 quadrants, each of them you have to identify. Mỗi cái vùng đó mình phải identify mỗi cái góc 1/4 của vùng đó. And regions, and on torso model. Torso, it means belong to the chest region. Vùng ngực. The chest. Torso. Torso model or image. Các bạn phải xác định được những cái phần góc tư của cái vùng bụng và xương chậu. Và cái vùng mà nó nằm ở trên cái mô hình vùng ngực á, hoặc là nằm trên cái tấm hình. Yeah. Just that. Okay, Giống before that. Vùng, sorry. Giống như cái vùng C ở bên này đúng không này? Cái hình mà có cái người. Here. Dạ rồi. Ở trên á, go to mastering ở phía trên, ở trang đầu tiên luôn á thầy. Ở trang đầu tiên luôn. Here. No. Kéo lên một xíu, kéo lên cái trang hồi nãy thầy kế bên cái trang summary đó, đúng rồi. Cái chỗ mà go here? to dạ. Cái vùng ngực là cái vùng C đúng không thầy? Cái torso. Yes, of course, thoracic. This is C, thorax, the thoracic region. Vùng ngực đúng rồi, Yeah. exactly. Là mình những góc 1/4 của vùng bụng và xương chậu. Vậy là mình sẽ học vùng C, D, E. Well, yeah, exactly. So we have to study C part, D part, and E part as well, I think. Because all the body cavities, most of the body cavities are at the front or anterior, or you can say ventral. Phần đông mấy cái phần này, mấy cái cavity nằm ở phía trước cơ thể mà. Ventral or anterior. Yeah. More terms to know. Anterior means
in front, đằng trước. So basically it's the same as ventral in this anatomical explanation. And posterior. Posterior means at the back, nằm phía sau lưng, đằng sau, or dorsal. Okay. And of course the B here is the spine. Cái B này nó sẽ là cái spinal cord. Spinal cord, cột sống. And A part is the vùng cranial region. Cranium. Cranium means xương sọ. Belong to the cranium is the bone that surround the brain. Cái xương mà nó bám xung quanh cái đầu nó chính là cranium. So cranial is the adjective belonging to the cranium. Thuộc về xương sọ. Okay. Okay, let's try to do pre-lab quiz here. Okay, they said you have to circle true or false. In anatomical position, the body is lying down, but I don't think we have to do this one. Okay, let's do number 3 then. The term superficial refers to the structure that is. Cái từ mà superficial này nó liên quan đến cái cấu trúc mà làm sao? A. Attached near the trunk of the body. Nó được kết nối gần cái phần trunk, là cái phần mà trunk là loại trừ mấy tứ chi ra, thì cái phần còn lại là phần trunk. Trunk means without the legs, without the head, without the arm. So it means trunk means chest and stomach. Trunk B, là chest. Chest and stomach, yes. Vùng bụng và vùng ngực nó gọi là cái trunk. Cái thân á, thân người á. Yeah. So B, toward or at the body surface. Hướng tới hoặc là ở cái bề mặt cơ thể. C, toward the head, hướng tới cái đầu. D, toward the midline, hướng tới cái phần giữa, cái đường ở giữa cơ thể, midline. So which one do you think? Em nghĩ là bề ngoài. Yes. Thì because superficial means bề mặt. Yeah. Superficial means something that is at the body surface. Very good. Yeah. In normal terms, superficial also means someone who is not deep enough. Một cái người mà không sâu sắc, người hời hợt, superficial. Yeah, but superficial also means that belong to the outside, thuộc về cái phần bên ngoài, toward at the body surface. Now, so number 4, you have to learn something else, I think. Never mind. Don't worry about this one. You will learn through the other things anyway. Okay, so anatomical position. Vị trí về giải phẫu học. So when we talk about anatomical position, we assume that every position is going to be like this. The person is lying or standing like this, at the back or at the front like this. Okay? And the human body is erect, which means you have to stay like this, not like that. Erect. Cái cơ thể nó phải thẳng đứng. Erect means like you don't curl, you don't you don't be like this, you have to be like direct, you know. With the feet only slightly apart. Cái chân thì nó chỉ có cách nhau ra có chút xíu rồi thôi. Slightly apart, not like that, but like that. Head and toes pointed forward. Cái đầu nó phải hướng phía trước. Head forward, toes pointed forward as well. Những cái bàn chân
Nó cũng phải hướng và ngón chân hướng về phía trước luôn. Ừ. Arms hanging at the side. Tay nó phải là nó hanging, nó giống như là nó treo ở hai bên hông như thế này. hai hai cái tay bằng hai cái vai. Yes. Arms and shoulder has to hang like that. Not like this, okay, but like that. Okay. Okay, like that. Nó chỉ hang như thế này thôi. With palms facing forward. Cái bàn cái palm là cái palm là cái này nè. This is a palm. Ừ. Cái bàn tay thì nó phải hướng về phía trước. The palm has to face forward like this, but not like that, okay? Yeah, in the front. Okay. Yeah. So these are the things that you have to know, I think. Palm facing forward. Bàn tay hướng phía trước. Yeah. And then these things hanging, and then the leg has to be near to each other, not like that. Yeah. Okay. It's also important to remember that left and right refer to the sides of the individual, not the observer. Mình cũng phải nhớ được là cái chuyện trái hay phải là nó liên quan đến những cái phần bên của cái người cá nhân mà mình đang nói tới, chứ không liên quan đến mình là cái người quan sát. So it means, what does it mean? Look at this person. Here is actually the right side of a person, isn't it? Look at my cursor. Nhìn vào con chỏ này. Cái phần bên đây chính là cái phần bên phải của cái người đó. Nhưng mà lại phần bên trái của mình. Yeah. Here is our left, but it is his right side. Here, it's actually his left side, okay? Left side, but when I see this is the right side. I know, yes. But when we talk about anatomical position, we have to regard the person that we are doing the test on, or we are looking at, not us. Mình đụng đến cái vị trí giải phẫu thì mình phải nói đến cái người mà mình đang coi, quan sát, chứ không phải là nói về cái vị trí của mình. Yeah. So this is his right side. This is his left side. Okay? Okay. Now, so if he lies on the back, nếu mà bây giờ if he lies like this, if you look at his back, mình nhìn thấy phần lưng của người ta. So this one will be his left side again, or her left side. And this is gonna be his right side. Đó, cái bên trái này nè, con này bên phải nè. Tức là trái phải là liên quan đến cái người hoặc là cái mô hình mà mình đang coi, chứ không phải là liên quan đến mình cả. Yeah. Now, assume the anatomical position. Bây giờ coi như là mình có được một cái vị trí giải phẫu đi. The hands are held unnaturally forward rather than hanging with palm toward the thigh. Thì bình thường á, nếu một người mà đang để cái tay nó thõng xuống á, thì cái bàn tay nó sẽ hướng về cái phần đùi. You know what I mean, right? Because if you basically if you're standing naturally, normally your palm would not be like that, but it would be pointing toward your legs, right? Yeah. Thường mà mình đứng á, thì cái bàn tay của mình nó sẽ hướng về cái bàn chân, nó hướng về cái cẳng chân của mình, cái thigh. Normally thigh. Bắp chân. But this one, anatomical position, you have to understand that the hands are basically held unnaturally forward, okay? Trong cái vị trí mà phía trước này thì cái bàn tay á, nó bị ép là nó không được như vậy, mà nó phải hướng phía trước như vậy. It's held unnaturally like that. Have to remember, okay? Vị trí phía trước thì cái lòng bàn tay nó phải hướng phía trước như vậy.
Tức là nó không có, nó bị ép, nó phải như thế này chứ nó không có được mà hướng về phía cái chân. Okay. Now, so this is the anatomical position and regional terms. The heels are raised to illustrate the plantar structure surface of the foot, which is actually on the interior surface of the bare body, inferior surface of the body. Trong cái vị trí giải phẫu này và những cái khái niệm về vùng này thì cái gót chân á, người ta cố tình người ta đưa cái gót chân này nó đưa lên để nó thể hiện ra được plantar surface of the foot, cái bàn chân, để nhìn thấy được cái bàn chân, cái bề mặt của cái bàn chân. Và thực sự nó nằm ở cái phần mà bề mặt cơ thể mà nằm phía dưới bề mặt cơ thể. So plantar is this region. So there's a lot of terms you need to know now. So try to learn these terms carefully and it will make your study much easier, okay? Mình phải học cái bài đầu tiên này rất là cẩn thận luôn thì mấy cái bài sau này mình mới đỡ khổ, đỡ cực. Anyway, let's look at the head first, okay? Now, cephalic. Cephalic means belong to the head, thuộc về cái đầu, thuộc về cái phần đầu. So we have frontal, phần trán là phần đằng phía trước, frontal. Frontal belongs to the front, thuộc về phía trước. Orbital. Or orb, trái cầu. Orb, cái trái địa cầu, trái cầu. Orb. Orbital. Vùng cầu mắt. So basically orb, trái cầu. So orb. So orbital means the region that contains the orb. Vùng cầu mắt. Because the eye looks like the orb, you know? Yeah. So orbital. Nó không có liên quan đến chữ orbit là quỹ đạo đâu nha. Yeah. It doesn't have anything to do with orbits. But here in anatomy it's a bit different. Orbital means belonging to the orb regions or where you have the eyes, cái vùng cầu mắt. Next one, we have the word nasal. Nasal, belonging to the nose, thuộc về vùng mũi. Nasal. And then buccal. Let me check this word, how it's pronounced. Buckle. Buckle. So buccles means belonging to the cheek regions. Belong to the cheek. Nó gọi là cái vùng má của mình á. The cheek region, buccal. And oral, of course, belonging to the mouth. Orals belongs to the mouth. Vùng miệng. Oral. And mental. Here the word mental doesn't mean the mind. Cái chữ mental có nghĩa là gì trong trường hợp này? Mental in this case means belonging to the chin, vùng cằm. But mental also mean belonging to the mind, thuộc về cái đầu nữa. Mental also mean belonging to the mind, thuộc về thần kinh, thuộc về cái thứ. Mental. Like mental diseases, you know. Bệnh thần kinh. But here the word mental means belonging to the chin.
cái vùng cằm. So this is something you have to be very careful with. Mental, okay? Mental. Okay, Yeah. so Yeah, okay. so words, some words that look harder than the others, you have to pay more attention to that. Có những từ mà nó nhìn nó khó hơn những từ khác mình không biết, mình phải chú ý hơn. Like mental, buckle, buckle, mental, buckle, mental buckle, frontal. I think frontal here doesn't mean like belonging to the front, but it's actually vùng trán này đúng không? Frontal là vùng trán. Belongs to the forehead. Cái vùng forehead, cái vùng mà vùng đầu phía trước đó, tức là cái phần trán á. Yeah. I think frontal mean belonging to the forehead. Forehead, frontal, orbital, nasal, oral, buccal, mental. Buccal là vùng má. Buccal, cái vùng má. Mental, vùng cằm. Okay. Yeah. And the next word is cervical. Cervical. Cervical means belonging to the neck. Neck. Thuộc về cái vùng cổ. Nó có thể là cái cổ của bất kỳ cái gì nha. It can be the neck of anything, like the neck of say a vessel or the neck of a bone. Nó có thể là cái cổ của một cái xương hoặc là cái cổ của một cái mạch máu nào đó, something like that. Cervical. So also I think you need to know what cervix means. Tử cung, cervix. Yeah, it's related to the word cervix, you know, tử cung. Yeah. Because why? The neck regions, the cervix looks like this. The cervix looks like this. So it has a neck. Cái tử cung nó có một cái phần cổ tử cung. Và nó giống như cái kiểu như mình nó nén lại một cái chỗ của cái cổ của nó. It has a neck of the cervix. So that's why it's related to cervical. Cervical means the neck region, thuộc về vùng cổ nha. Nói chung là cái cấu trúc nào á mà nó giống như nó bó lại thành một cái nó giống như là bóp cổ chai lại á. So any structure that looks like when it's like big like this, but it's narrow. Smaller. Yeah, like getting narrow, like a neck. Yeah. Like a bottleneck, như là thắt cổ chai đó. Like a bottleneck, nhưng thắt cổ chai nó là cervical. Alright, that's about the head, okay? Let's move on to thoracic. Yes. So, the thorax. The thorax là cái vùng mà vùng ngực. Thorax, the chest region. The thorax, the chest region. So, thoracic thuộc về vùng ngực. Belonging to the chest region. Okay, so what do we have here? Thoracic region. From the outside only, okay? We are now looking at the outside only. Bây giờ chúng ta đang nhìn vào cái phần bên ngoài thôi. Mình sẽ đi từ từ bên ngoài vô bên trong. So we slowly go from the outside to the inside. Now, thoracic region, we have the sternum. Thì ở ngay giữa cái ngực mình á, nó có, bây giờ em lấy cái tay em để xuống bên dưới, nó có một cái xương. Bây giờ hai cái xương sườn đi, thì
nó sẽ chụm lại có một cái chỗ cái xương ở chỗ đó, mình có thể cảm thấy được ngay chỗ ngực này nè, ngay đây nè. Cái dạ. Đó chính là cái xương sternum. Sternum. Xương xương ức á, nó gọi là xương ức á. Xương ức. Xương ức á. Dạ. Làm nhớ món ức gà. It reminds me of like chicken breast. Yes, sternum. Okay, this is a sternum region. Okay, sternum region, because there's a bone there. You can feel it, the sternum. So sternal means belongs to the sternum, thuộc về vùng ức hoặc là thuộc về xương ức. Okay. And next one we have axillary. Axillary means thuộc về vùng nách, thuộc về vùng nách á. Thuộc về vùng nách, tức là belongs to the armpit. Armpit thuộc về vùng nách. Axillary. Okay. The axillary is basically the regions that contains a lot of nerves. Cái vùng axillary nó chứa rất là nhiều những cái dây thần kinh, và cái vùng đó rất là nguy hiểm nếu mà nó mổ. Should never do operation over there. Now, so next one is mammary. Of course, mama means mother, but it also means something else. Mama means vùng vú. Mama, vùng vú. So mammary belongs to the breast, thuộc về vùng vú. Mammary. Of course, male and female, we both have same structures like this from the outside. Mammary, vùng vú. Of course, in female, the mammary region is bigger than the male, but male also have mammary region too, of course. Cả nam và nữ đều có vùng vú cả. Now, so the thoracic region also include a little bit below the mammary as well. Cái vùng thoracic á, thực sự là nó bao phủ cái xương mà nó gọi là cái xương sườn, cho nên là nó cũng bao gồm cái phần nhỏ nhỏ bên cam bên dưới này nè, bên dưới cái mammary luôn. So once again, sternum, sternal, xương ức, sternal, vùng ức, vùng nách. How you say it? Belonging to the armpit. Armpit. Vùng nách. Cái cái đó đọc là sao thầy? Axillary. Axillary. Yeah. Axillary. All right. So vùng ngực, vùng vú. Yeah. Axillary. How do you say vùng vú? Belonging to the breast. Yeah. Mammary. Very good. Okay. Okay. After that, we can move on to abdomen. Vùng bụng, or the stomach region. Belongs to the stomach region. Vùng bụng, abdomen. So we have the word abdominal.
abdominal, abdominal, abdominal là vùng ổ bụng, vùng bụng. Abdominal thuộc về vùng bụng. Belonging to the abdominal. So Abdominal. from the outside we have abdominal. We have umbilical. Moment. Need to check the spelling. Umbilical cord. Umbilical cord. Umbilical cord. Umbilical cord. Umbilical là thuộc về vùng rốn. Belongs to the umbilical cord. Thuộc về dây rốn hoặc là rốn. Hai tiếng Việt Nam gọi là rúng. Thuộc về dây rốn hoặc rốn. Umbilical cord. Umbilical thuộc về vùng rốn. And then below the abdomen we have the pelvic region, xương chậu, the pelvic. So pelvis and pelvic belongs to the pelvis, thuộc về xương chậu. The pelvic region. Okay, pelvic regions. And then below that, of course, we have cái vùng hạ bộ, inguinal. Let's just check the spelling out. Inguinal. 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 Means relating to the groin, thuộc về vùng hạ bộ. Inguinal. Inguinal. Relating to the groin, thuộc về vùng hạ bộ. Inguinal. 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 And of course, well, below that we have the genital region. Dưới cái vùng inguinal, below the inguinal we'll have pubic region. Pubic means belongs to the pube, thuộc về vùng thuộc về cái vùng mà genital, thuộc về cái vùng mà sinh sản. Pubic region. Thuộc về vùng bộ phận sinh dục. So you know the word puberty, right? Yeah. Puberty, tuổi dậy thì á. Yeah. So it's related to the word puberty, of course. Pubic belongs to the pube, thuộc về vùng bộ phận sinh dục. Or we also call them genital. Genital. Genital thuộc về vùng pubic, thuộc về vùng sinh dục. Genital. The genital region, pubic region. Okay. Alright, so abdominal, umbilical, pelvic, inguinal, and pubic or genital. Alright,
That's about the main part. Now, if you look at the back, bây giờ nhìn vào cái phần mà sau lưng đi. So also belong to the head, we have aortic. Cũng thuộc về cái đầu luôn thì chúng ta sẽ có cái gì? Aortic. Also cephalic. We have aortic. Aortic means belongs to the ear. Thuộc về tai. Aortic. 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 Thuộc về vùng tai. Aortic. Yeah. So we have some terms that you might have heard already. Otitis. Otitis means inflammation of the ear. Viêm tai. Otitis. Otitis. Viêm tai giữa, viêm tai này nọ. Otitis. It's a disease. It's a condition that is it's a bad condition, of course. Very irritating. Rất bức, rất khó chịu. Otitis. Otis, vùng tai. And there is the region here called occipital. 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 Là vùng gáy, cái vùng gáy. Vùng gáy. Or vùng gáy. Or belongs to the back of the head. Phần đằng sau cái đầu là cái gáy. The back of the head. The occipital. Occipital. You might have learned that here we have occipital lobe. Bên trong cái đầu mình sẽ có cái gọi là cái não, nó gọi cái phần occipital lobe. Cat. The cat's hungry. Yes. Come here. You've been making noise. You've been making noise. Ooh, okay. Where's your occipital? Okay, occipital is here. Occipital here. Here. Okay. Okay. Stay. Do not go. Ooh. Okay. So, this creature, Otis. Okay, this is occipital. Occipital here. There you go. Oh, really? Okay, đừng có kêu nó nghe chưa? Don't be annoying, okay? Now, occipital. You might have heard of occipital lobe. Nó gọi là cái thùy thị giác. So, when you learn about the brain, you might have seen that we have frontal lobe. Thùy trước của não. So, frontal lobe. Thùy trước của não. We have occipital lobe. It's a thùy thị giác. Occipital lobe is like there. It's responsible for the eyes, of course. Nó nó chịu trách nhiệm cho cái vision, tầm nhìn của mắt. We have here is temporal region. Temporal region. Temporal lobe. Thùy thái dương. Temporal lobe is about the ear, around the ear. Thùy thái dương của não. Temporal lobe. And then over here we have parietal lobe. Parietal lobe. Nó gọi là cái gì ta? I have no idea what's the Vietnamese region, but this is a parietal lobe. Vùng trên đỉnh đầu, thùy trên đỉnh đầu. Frontal, parietal, temporal lobe. And occipital is this one. Occipital. Yeah, occipital. Yes. Có 5 cái thì đúng không?
One, two, Five. 3, 4. I think only Thì 4. In the book, only Four. 4. I think only 4. yeah, thị giác, Thì thị giác, thì thì não, thì thái dương, thì yeah, trước. 4 thì trước, đúng rồi, dạ 4 cái. Lobe, occipital, frontal, temporal, Temporal và parietal. parietal, yeah. Parietal, yeah. I think 4 only. Yeah. So, when someone hit you at the occipital lobe, at the back of the head, you lose your vision, of course. Ai đó đập đầu vô cái phần gáy mình, đương nhiên đụng vào occipital lobe, nó ảnh hưởng đến cái gì? What would affect you if someone hit you at the back of the head? Of course, orbital region. Your eyes will be affected. Now, so at the back of the head, of the neck, we also call cervical as well. Phần đằng sau cổ cũng vẫn gọi là cervical. Cervical. Okay. And at the back, we call it dorsal. Dorsal. Dorsal means belongs to the back, thuộc về lưng. Dorsal or belong to the back. So we have a bone, a big one. It's called scapula. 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 Cái xương này biết tiếng Việt là tên xương gì ta? Scapula. Let me check. Scapula. Let me check. Okay, Google Translate. Of course, you can always depend on it. Yeah. Of course. Scapula. Vai. Xương Xương vai. vai, xương vai, xương vai. So scapula means xương vai. Scapula. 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 Scapula belongs to the scapula as well. Yeah. Thuộc về Scapula. vùng xương vai. No, not xương vai. This is tại sao là xương vai được nhỉ? Vô lý. Vai là cái này. I don't think it's scapula is like belonging to the shoulder. No. Yeah, I see for the cái translate là xương bả vai. Moment. Yeah. Xương bả vai. Xương chả vai, bả vai đó. Yeah. Tại vì nó có một cái xương trên đây nữa, nó gọi là clavicle. Not okay. I don't think scapula is like belonging to the shoulder. No, it's not. Scapula. It's just scapula here. There's a big bone here. It's called scapula. Yeah. Scapula. Một cái khối xương rất là lớn luôn á. Yeah. Nó là scapula ngay đây. Scapula here. And so here we have vertebral. Vertebral. Cái này giống như Yes. cái này giống như lúc mà mình học toán là vertical với là horizontal. No, that vertical, horizontal. Yes. It's similar to vertical or horizontal. Yeah. Vertical. Vertical. So basically we have vertebral. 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 Vertebral means belongs to the vertebra. Or spinal cord. Thuộc về vùng xương sống. Xương sống hay là cột sống á. Vertebral. Thì vùng xương sống. Vertebral. Belongs to the vertebra. Thuộc về vùng xương sống. Okay, vertebra. Vertebral. Okay, and next one we have the lumbar region. Lumbar region. Have you checked what does lumbar means?
Lumbar means relating to the lower part of back. Nó gọi là lưng dưới. So I think it's related to the word loin. Lưng dưới. No, not this one. Not this one. So lumbar. Lumbar means belongs to the lower back. Lower back thuộc về lưng dưới nha. Lumbar. Này giống No. Alibaba. Sorry? Alibaba. Lumbar, Alibaba. yeah, like Alibaba, yes. But I don't think it's related. I don't think so. Yeah. Lumbar, thực sự là có rất là nhiều cái tên này, nó có thể nó liên quan đến một cái thuyết, một cái truyền thuyết hay là một cái câu chuyện nào đó. Some of the names here related to like some kind of stories, of course. Like for example, sacral. So sacral means belongs to the bone sacrum. Or sacrifice. Thuộc về xương cùn á, nó gọi là xương cùn. Xương cùn hay là xương cụt. Thì nó có một cái truyền thuyết, đó là nó có một cái câu chuyện, đó là ngày xưa á, cái thời mà con người ta còn cúng tế, còn tế lễ á, lấy người ra xong rồi giết chết, đâm, lấy con dao đâm cái để mà dâng lên cho các ông thần á. Thì á, cầm con dao á, đâm sao mà nó để nó đụng vào cái xương sacrum này. Nó phải đâm cho được trúng cái xương sacrum này thì mới coi như là thành công trong chuyện tế lễ, thì các thần thánh mới đồng ý nhận cái vật cống lễ đó. Cho nên cuối cùng cái xương đó nó được đặt tên là sacrum, và nó liên quan đến sacrifice, hy sinh đó. So basically it's a story of when people were sacrificing people for the gods. So that was a long time ago. But then the person being sacrificed, the sacrificial knife will have to enter that person, and it had to touch the sacrum bone. So that's why now we name that bone sacral. Xương cùn á. So sacral is actually the end of the spinal cord. Nó là cái phần cuối cùng, cái phần mà cái cột sống nó kết thúc rồi đó. Sacrum is the end of the spinal cord. Nó là cái xương cùn mà, xương cụt. So that's why we named that region sacral region. Not a nice story, but that's where the name come from. Nó ở giữa hai cái mông là chỉ có cái vùng này một chút xíu thôi. Yes, it's just a little region over there. You can find the bones. Nó chỉ cái vùng chút xíu đó thôi, nó tìm được cái bone đó, cái xương đó. Okay, and surrounding sorry. Khi mà con người đụng vô cái xương này là cái xương chậu là riêng nữa, nhưng mà cái xương này là nó đỡ cái xương chậu hay là? Well, the sacrum region is basically doesn't belong to the pelvis. Nó không có thuộc về xương chậu nha. It doesn't belong to the pelvis. The pelvis and this, I think the sacrum region and pelvis is different. It doesn't belong. Let me check. Pelvis. Okay, if you check this image, oh my god, it's just so small. So this is a pelvis, okay? Cái pelvis là nguyên cái vùng này, but this is a spinal cord.
Yeah. And this is the Sacrum. sacrum. Sacrum is this one. Yeah. Sacrum is one. I don't think it belongs to the pelvis, but it just sits there. You know, nó chỉ nằm ở ngay cái chỗ này thôi chứ nó không thuộc về cái pelvis nha. I don't think it belongs to the pelvis. It's just a part Yeah. that sits there. It doesn't belong to the pelvis. Okay. Sacral. Now, so around the sacral we have the gluteal region. So it comes from the word gluteus. Gluteus. Gluteus là vùng mông. The bottom. The butt or the bottom. So gluteal means, of course, belonging to the bottom, thuộc về mông. Gluteal region. Thực sự cái vùng mông là cái vùng mà phải chống đỡ rất là nhiều cái trọng lượng cơ thể khi mà con người ta ngồi xuống, cho nên nó bắt buộc là nó phải nhiều mỡ. The gluteus is the region that has to withstand a lot of body weight when we sit. So that's why there's a lot of fat in there. Gluteal region. Nhưng mà cái xương mình cũng khỏe ha, mình mấy chục năm thì cái xương nó vẫn cái xương chậu của mình á, là mình lái xe mình phải cẩn thận cái phần này nhất. Ví dụ như mình mà bị chuyện gì cái phần này rất là khó di chuyển hơn. True. Basically you're talking about the pelvis when we driving, or when we're riding our bicycle, or when we're driving anything. We have to be careful with this pelvis, because if we get injured at this pelvis, it's hard to move. True, but it's also true to if you get injury in the legs or something like that. Thật sự là vùng nào bị ảnh hưởng cũng sẽ nguy hiểm cả. Of course, every region is important. No region is not important. Anyway, so if you go down, we have the perineal. Perineal is basically, it comes from peritoneum, I think. Moment. Perineum. Perineal. So basically we have the word perineal. It means relating to the perineum. I have to check this word. Perineum. Wait. Perineum. Nó nhấn âm hai nhỉ? The second syllable. Perineum. And this one is perineal. Cái tính từ với danh từ thường không đọc giống nhau đâu. Adjective and nouns normally don't they don't sound the same. Perineal and perineum. Perineum is the area between the anus and the scrotum of vagina. Cái vùng mà nằm giữa cái hậu môn và cái bìu hoặc là âm hộ, nó chính là cái phần perineum. So basically perineum is that region between the anus and the genital.
cái vùng mà giữa cái genital tuyến sinh dục và cái hậu môn, đó chính là cái perineum. So between anus and external genitalia, you see, giữa cái anus, giữa cái hậu môn và cái tuyến sinh dục ngoài, sorry, cái cơ quan sinh dục ngoài chứ. Between the anus and external genitalia. Vậy gọi chung của cái perineal là cái gì đó? Perineal. You mean the Vietnamese name for that? Yeah. Perineal. Đấy chồng. No, I don't think that's Perineal. Tầng sinh môn. Yeah. Tại sao nó có chữ sinh ở đây? Tại vì nó liên quan lúc sinh đẻ. It's I think here tầng sinh môn, I think it has something to do with birth, the birth of a child. True, because basically difficult childbirth may result in a tear perineum. Nếu mà đẻ con mà khó đẻ con, nó có thể dẫn đến sự nó xé nát cái vùng đó luôn, nó xé cái vùng đó ra luôn á. Okay. Perineal, well, it just related somehow to the birth of a child, because for women, of course, when they have children and when they deliver the baby, khi mà đẻ con ra, the baby has to go through the vagina, of course. Đứa con nó phải đi ra theo cái đường là âm đạo, of course, vagina. But because the child is very big, it can actually damage the perineal region. Nó có thể gây thiệt hại, gây ra tổn hại cho cái vùng perineal này trong lúc sinh con. Thì cái lúc mà em sinh ra là em không có đẻ xuôi mà em đẻ ngược, thì là hai cái chân của em ra trước, thì nó có hai cái, lúc đó là cái đầu của em nằm ở giữa âm đạo á, là có thể là mẹ với con có thể không sinh ra được luôn. Nhưng True, mà it's very dangerous. Yeah, it's dangerous, cho nên đẻ ngược là một cái thứ mà thách thức, rất là nguy hiểm nhưng mà luôn á. không. It's like Tại vì lúc đó là cái đầu nó đã nằm ở giữa âm đạo rồi, con không có thể ra được nữa, chỉ có ra được cái chân thôi. Nó rất là nguy hiểm. So basically, when a baby gets out, of course the head has to get out first. But sometimes when it's the other way around, the legs get out first. That is dangerous for both the mother and the child as well, and the baby as well. A very dangerous situation for both the baby and the mother. Okay, so let me continue now. We should continue with the extremities. Bây giờ chúng ta đến cái phần mà gọi là extremities. Extremities là tứ chi, những tứ chi. 4, tứ là 4. So extremities contain 2 arms and 2 legs. So 4 of them. Tứ chi tức là hai cái cẳng tay và hai cẳng chân. Okay, so let's go here. We have upper limb and lower limbs. Upper limb and lower limb. Upper limb là chi trên. And lower limb là chi dưới. Alright, let's look at upper limb now. So over here we can see there's a bone. There's a bone over here. Nó có một cái nhõm, có một cái chỗ mà nó nhoi ra. There's a place that protrude. There's a place that protrude out. Nhô ra. That is called acromial. The acromial. Acromial region. I think let me check this spelling. Acromial.
Oh, moment. Acromial. Đúng rồi, chữ âm 2, nhân 2 đó. Acromial. Acromial. Related to the acromion. The outer end of the shoulder blade that form the highest part of the shoulder. Cái nói chung là cái vai á, nó sẽ có cái chỗ mà cái đỉnh mà ở xa nhất của cái vai, mà nó tạo ra cái phần cao nhất của cái phần vai, nó chính là cái acromial. Acromion. So basically acromial region. So acromial means belongs to the acromion, the highest position of the shoulder blade. Cái vai nó nhìn như là cái blade, như là một cái lưỡi dao rồi đó. The shoulder blade. Thì cái phần acromion là cái phần mà nó cao, nó giống như là cái phần cao nhất của cái shoulder blade đó. It's the highest position of the shoulder blade. You have the acromial region. Tại vì nó nhô ra cho nên mới đặc biệt, cho người ta mới đặt tên khác. Because it protrudes out, that's why it's special. People give it a name, you know, acromial region. Now, next one, we go down to the arm. We have the brachial. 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 Brachial or brachial? Brachial, yeah, brachial. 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 Belongs to the arm or related to the arm. Liên quan tới cánh tay. I think the word to remember this one is branch. Nghe nó giống cái chữ branch là cành cây á. Yeah. Because the arm is basically the trunk that branches out. Cái cánh tay thực sự nó giống như cái trunk, cái thân của mình nó branches out, nó rẽ nhánh ra thôi. Yeah. Because the arms are just the trunk branches out. Nó giống như là cái thân người á, xong nó đẻ ra nhiều cái cành cây vậy đó. It's like the trunk of the human body. It's like branches out like trees, you know. Yeah. So that's why we call it brachial. Brachial. Brachial branch or brachial. Yeah. Cánh tay. Brachial. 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 Yeah. Dạ, And hai of từ course, đó ok. sorry? Dạ, em ok ạ. Okay, Dạ. brachial. And if we talk about brachial, we have to talk about antebrachial. Antebrachial. So ante means anterior. Antebrachial nó gọi là cái vùng mà tay trên á. Vùng tay trước hay vùng tay trên hay tay dưới nha. Tay trước đi, tại vì ante là trước. Okay, because anterior means like in front, you know. Anterior, in front, vùng phía trước. Thì antebrachial là vùng tay trước, I think. Antebrachial. Antebrachial. Yes. Yeah, antebrachial. Okay. Yeah. Cái khuỷu tay thì we will have the other regions that is called antecubital. So it means ante means anterior and cubital. Nó phải có cái gì liên quan chứ cubital.
Relating to the elbow, you see. Yeah. Thuộc về cái vùng mà khuỷu tay. Yeah. Khuỷu là u y dài u được phải. Y dài u, khuỷu tay. Cubital. I'm not so sure about my Vietnamese sometimes. What? No, it's not this one. Google Translate sucks. A lot of the time it doesn't give you the meaning you want. So cubital. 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 Cubital Cubital. means belongs to the elbow. Thuộc về khuỷu. Oh my god. Y khuỷu tay đi. Okay. This is a very difficult word in Vietnamese. Khuỷu tay hay là khuỷu tay? Khuỷu tay. Khuỷu là u y u. Khuỷu. Moment, khuỷu tay. There you go. Yeah, the khuỷu tay. U y u. I was right. Yeah. It's a hard word. Khuỷu tay, khuỷu. Yeah. Okay. Okay. It belongs to the cubital, okay? Khuỷu tay, cubital. But why cube? Tại sao nó lại liên quan đến hình khối? Why is it related to cube? Let's look at this one for a while. Maybe when you fold it, it looks like a cube, no? Nhiều khi mình gấp cái tay lại, nó nhìn giống như cái hình khối chẳng? Maybe because when you fold your arm, it looks like a cube. That's why it's called cubital, I think. Maybe. Yeah. But cubital, an antecubital means like the front part of your elbow. Cái phần phía trước của cái khuỷu tay nó là antecubital. Antecubital. The front of your elbow, it's antecubital. Nhưng mà cái phần mà đằng sau nó lại không gọi là posterior hay là dorsal cubital, no. The back is not called posterior or dorsal cubital. And/or, yeah, dorsal. Yeah, but it's called olecranial. So there must be a reason for this name, I'm sure. Nó phải có cái lý do cho cái tên này. Yeah. Olecranial. Nè, olecranon. The end part of owner. Olecranon. Olecrana. I'm trying to think of the reason why it's named olecranon. Olecranon. Okay, maybe just look at this region. I think it looks like an old canyon. Nó nhìn giống như là một cái thung lũng, cái canyon mà giống như là nó rất là cũ. It's like maybe that's why I think. May look like an old canyon. Maybe. This is a good way to remember, I think. Yeah. Because it looks like an old canyon. Nó như là một cái chỗ đất đá nhô lên mà cũ kỹ ở bên Mỹ đó. Look like an old canyon. Olecranon. And nó có một cái hình nó không có giống như nó không có giống như có 4 cái núi. Sorry? Dạ, giống như có 4 cái cục, 4 cái núi để chiếm thì cho nó giống như cái núi đi.
It looks like a mountain sometimes, a canyon. Yeah, it does look like that. Yeah. Yeah. Belongs to the back of the elbow. Olecrano. Olecranian. Olecrano. Well, it looks like that. It looks like that, yeah. Now, Yeah. so antebrachial, and if you go here, you have the carpal region. Carpal là cổ tay. Yeah. Carpal. It belongs to the carpus, I think. Yeah, belongs to carpus or related to carpus. Carpal. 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 Belongs to the carpus. Thuộc về vùng cổ tay. Belong to the carpus. The carpus is basically the wrist bones. Wrist bones. This is the wrist. The wrist bones. Cái xương cổ tay. Yeah. Carpal. Carpal. So carpal. However, at the back of that, we have no name for it. Nhưng mà cái vùng đằng sau nó lại không có tên. I think because this part is not that important. Yeah. This part is not that important as this part. When there's a lot of blood vessels and things over here, but there is almost, I think, nothing important here. Yeah. Có thể cái vùng đằng trước này nó có cái động mạch, tĩnh mạch, rất là nhiều mạch đi xung quanh, xong rồi dây thần kinh nữa. Mà vùng sau này thực sự chẳng có gì nhiều. Yeah. I think that's why here's carpal, but there's nothing there. Now, if we go more, we'll see manus. Manus. Yes, manus. Manus là bàn tay, đúng rồi. Cái tiếng Anh á, nó mượn cái từ này nó ra cái chữ manual á. Công việc chân tay, manual labor. So in English we use the word manus, the hand, and we create words like manual. Belong to the hands. Yeah. So manual belongs to the hand. Okay, from the hand, of course, we don't talk much about this region at the back, but we talk mainly about the palm, region. Mình sẽ không nói nhiều lắm về cái phần đằng sau của mu bàn tay, mà chỉ nói về cái phần lòng bàn tay thôi là chính. So palma. Moment, need to check. Palmer. Palm. Palma. Okay, just say palma. Related to the palm, thuộc về cái lòng bàn tay. The inside surface of the hand. Lòng bàn tay. Palma thuộc về lòng bàn tay. Palm. Lòng bàn tay. Palm. And next one we have the pollex. I don't think we have to know pollex that much. Thực sự nó quan trọng lắm. I don't think pollex is that important. So just remember digital, I think. Digital. Không phải là kỹ thuật số đâu. Digital. It's digital or digital. Let me check. Nó là cái âm schwa, âm yếu hơn hay là âm y? Is it a schwa? Digital. Y hoặc là kéo dài hoặc là âm schwa cũng được nha. Digital. Let's just say digital.
kỹ thuật số, nhưng mà nó còn có nghĩa là cái ngón tay nữa. Digital or in anatomy means like belonging to the digits. Cho nên em mới thấy ủa tại sao digital nó lại ở đây? Liên quan cái digit. Digit. Ngón tay. Những ngón tay belong to the digits. Những ngón tay. Digital. Tại sao lại liên quan đến kỹ thuật số? Why is it related to digital, like numbers and things? Why? Because we human, we count with our fingers. Con người chúng ta đếm với ngón tay. Xong rồi riết hồi tự nhiên là những cái gì liên quan đến số má người ta gọi là digital. Human count with their digits. Or their ngón tay. Con người ta đếm với ngón tay. Human count 1, 2, 3, 4, 5 with the digits. So that's why when we create something with computer, we call it digital because it's related to the numbers. Liên quan con số, số má, số liệu, digital. Okay. Pollex. I've never heard this word pollex before. Why is it important? Moment, let me check. Moment, please. I think someone is coming. Okay, let's continue now. Okay, pollex. I have no idea why pollex is even here, but I don't think it's important. Now, if we go down to if we go down to lower limb, bây giờ xuống phần lower limb đi. Lower limb, chi dưới. So chi dưới, of course. Lower limb, we have the coxal region. But why do we need to know coxal region? Let's check. It's not even in the dictionary. Coxal region is this one. Nó là cái vùng mà giống như cái chỗ mà hay dùng để ngày xưa giống cowboy hay để súng ở đây nè. It's the region in the cowboy movie that people put their pistols, their guns here. Coxal region. Coxal. Nó giống như là cái phần đầu của cái cẳng chân đó. I think it's the beginning of the thigh. Coxal region. There might be a bone here. Something. Check. There you go. I knew it. Biết ngay mà có tên, nó có một cái tên cái xương đó. Okay, coccyx is the name of this last bone. Coccyx is the name of this last bone. Nó là cái tên của cái xương cuối cùng của cái xương chậu. Cái xương mà thấp nhất của xương chậu là coccyx. It's the bone that it's at the lowest part of the pelvis. Coccyx. Hip bone. It belongs to the hip bone or yeah, coccyx is the hip bone. Hông á, cái xông xương ở vùng hông á của mình á. So coxal belongs to the coccyx. Moment. What's the name? Coccyx. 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 Xương hông belong to the coccyx. I mean, but it's far away from that coccyx actually. This is a coccyx, but they name that region that is far away from it coxal. Mặc dù cái xương này nó khá xa cái chỗ mà hông, nhưng mà người ta vẫn đặt tên cái chỗ này là coxal region. It's weird sometimes. Sometimes anatomy make no sense, you know. It does. Sometimes it doesn't make sense sometimes.
Yeah. Coxal là xương Coxal hông. region, xương hông, coccyx. Yeah. And Femoral. here, if we move down, we have femoral, or because here, this is the biggest bone in the human body. The longest bone in the human body is called femur. Femur. Nó là cái xương mà dài nhất trong cơ thể, mà cũng bự nhất luôn, đó chính là cái xương mà cẳng chân. Yeah. Xương cẳng chân bự nhất. Xương cẳng chân bự nhất luôn, femur. So, femur. The long bone in the upper part of the leg. Cái xương dài ở cái phần chân trên nè. Or we also call them the thigh bone. Xương đùi. Xương đùi, thigh bone. Femur. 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 Okay, femur. So there's a adjective is femoral, I think. Femoral. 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 Nhưng mà tính từ nó không được là femoral mà là femoral. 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 Belongs to the femur. Thuộc về xương đùi. Yeah. Femoral. Femoral, cái vùng thuộc về đùi, xương đùi. Femoral, vùng đùi hoặc là xương đùi. Femoral. Femoral. So basically, the femoral at the front or at the back, it's also called femoral. Phần đằng trước hay là đằng sau của cái đùi nó đều gọi là đùi hết. Người ta không có gọi là đùi sau, đùi trước đâu. Nobody say antefemoral or dorsal or postafemoral or something like that. Nobody say that. Yeah. Because there is no need to differentiate between the back or the front of the femur or femoral. Because this part is not that important anatomically, I mean in terms of functions. Về chức năng, thực sự cái vùng này nó không có gì nhiều á. Nó không cần thiết để mà chia ra là cái phần đùi trước, đùi sau đâu. Femoral. Femoral. So the bone is femur. The bone is femur, but the adjective is femoral. Femoral. Okay, if we go down, we have patella. Đầu gối. Cái chỗ đầu gối nó giống như là một cái vùng mà nó phủ lên, nó giống như là một cái lớp, nó giống một cái nón rồi đó, nó gọi là kneecap. So basically at the kneecap. Kneecap is an English word. It's đầu gối. It looks like a cap on your knee. Nó giống như là một cái nón phủ lên trên, đeo lên, đội lên trên cái đầu gối đó. Kneecap. You can, because if you open your kneecap, actually it looks like a cap on the knee. Mở cái đầu gối ra mình sẽ thấy giống như là một cái nón nó đậy lên trên cái gối đó. Kneecap. Patella. Patella, bone shaped like a triangle at the front of the knee. Nó là patella là cái xương mà nó có hình dạng như là một cái hình tam giác ở cái phía trước của cái đầu gối vậy đó. Yeah, it looks like a triangle. So, patella. Mấy cái này toàn là tính từ hết. These are all adjectives. Patella. Relating to the patella. Xương đầu gối. Patella. Patella, xương đầu gối. Patella. Femoral.
coxal, femoral, patella, đầu gối. It looks like, okay, if you look closely, I don't know. It actually looks like a triangle. Nhìn kỹ sẽ giống nó như là một cái triangle đó. It looks like a triangle. And then if we go down, we at the back of your kneecap, it's a very soft region. Đằng sau cái đầu gối nó sẽ là một cái vùng rất là mềm mại. Nó chính là popliteal. Popliteal. Moment. Giống như nhạc pop nó cũng nhẹ nhàng. Là sao cái pop? Probably. Popliteal. Yeah. But I don't think this one is related to pop music. Okay. And it's Popliteal. good to me too. Easy to Popliteal. remember. Maybe. Yeah. Popliteal. Popliteal. Nhấn âm 2 nha. Yeah, popliteal. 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 Means relating to the back of the knee. Phần nó gọi là cái phần mềm đằng sau đầu gối. Phần mềm đằng sau đầu gối is popliteal. Let's just say that pop music is supposed to be a bit softer, yeah? So that part is very soft as well. Popliteal. Yeah. Popliteal. Popliteal. Nhưng mà nó cũng là cái vùng mà ít bị chấn thương nhất. Yeah. It's also the region that is very hard to get injured. Yeah. The region that is very easily get injured is the patella. Yeah. So that's why it's very hard there, because evolutionary we have to find ways to make it hard to withstand the injuries, you know. Yeah. Để chịu được những cái chấn thương thì nó phải cứng cái vùng patella này. Té một phát là trầy đầu gối. Just fall down, you injure your patella, yeah. Or if you if you fall down on your bike, you get damage in patella. Cứ gặp ninja lead là sẽ bị injured ngay chỗ patella ngay thôi. I got injured twice because of ninja leads on the street of Vietnam, yeah. Oh, really? When? Is it how long ago? Many years ago, like 7 or 8 years ago, I think. It's a long time, and it's good right now. And I have a question because người Mỹ Say again? thường em có câu hỏi là ở người Mỹ người ta hay bị mổ đầu gối. It's called kneecap replacement. It's called kneecap replacement surgery. Nó gọi là mổ thay thế đầu gối. Yeah, tại sao Kneecap người ta lại replacement bị surgery. đó? After sometimes the kneecap get nó bị thoái hóa, it's become degraded through time and through age. So after sometimes if you get injury, sometimes the kneecap get overly injured and it can cause a lot of pain. So doctors can advise patients to do kneecap replacement surgery to avoid further pain and to get a better kneecap. Yeah. Nó giống như là bị chấn thương lâu dài xong rồi phải thay thế cái đầu gối. Wow, lớn như già tuổi già rồi sẽ cần phải thay thế, I think. Dạ, tại vì em thấy đa phần chính người Mỹ là em thấy là chắc 7-8 người là người ta có dấu vết sẹo là người ta đi mổ đầu gối rồi. Kneecap. I think it's also because the Americans are very active people. They do a lot of sports. So that's why a lot of injury as well. You know? Do văn hóa Mỹ nhiều khi họ cũng rất năng động và họ phải vận động nhiều và gây ra chấn thương cũng khá nhiều, I think. I think that's because of that, I think. And và nobody wants to... Sorry? Dạ, người Mỹ không có ngồi chổn như mình được á.
The American, they don't stay in one place. They prefer to spread their democracy everywhere. Họ muốn phải đi đến khắp nơi để mà truyền bá dân chủ. Yeah, that's what American is. That's why they need kneecap replacement surgery. Yeah. Everything has a reason, you know. Now, if we continue, we could have the cruel. Cruel. Means relating to the leg or thigh, liên quan đến cái chân hoặc là cái đùi. But this is very vague. Cruel. I think bắp chân thì đúng không? Liên quan đến bắp chân thì đúng không? Cruel. Bắp chân. Cruel. Cái này mới là cái bắp chân nè. Calf. Cruel. So basically cruel. Sural. Relating to the calf. Bắp chân. Relating to the calf or bắp chân. Sural. Yes. Sural bắp chân, còn cái crural là crural nó giống như cái phần mà cái cục xương, nó giống như nó chỉ vô cái cục xương mà chân dưới vậy đó. Crural is like pointing to the bones at this whole part, I think. Let me check. Moment. Cruel. We have a fibula here. Nó giống như cái này là cái dây chằng này, phải fibula. Yeah, fibula like fibers, fibula. Dây chằng. But this one is not dây chằng. This is like a bone here. You can say crural. Nó giống như là nó thuộc về cái xương của cái chân này đó. Crural. Here we have the crural bones, sural bones, crural region, sural. Sural is basically belong to the calves. Thuộc về bắp chân. Crural is the front of that. It's the bone that is at the lower leg, relating to the region of the lower leg, I think. Lower leg bone. Cái xương của cái vùng chân dưới. Crural, sural. And then fibula. I think it's related to fibulae here, you know. Dây chằng. Fibula. Yes, fibula. There. The outer of the two bones in the lower part of the human leg. This is the outer of the two bones. Cái phần bên ngoài của hai cái xương trong cái phần trong cái phần gọi là bên dưới của cái chân người. This is a fibula. Nó cũng là cái xương luôn nha, không phải dây chằng đâu nha. This is also a bone as well. Fibula is also a bone. Okay, so fibula. Nó là cái xương mà nằm ngoài, nó là cái xương nằm ngoài trong hai cái xương của chân dưới. Vùng chân dưới. Nó có hai cái xương ở vùng chân dưới, nhưng mà cái này là cái xương ở ngoài.
So let's just say that this is okay. You have this is a lower human leg. This is two bone, and this is the Yes. outer bone. This is a fibula. Yeah, fibula. Yep. So fibula here, of course, means belong to that region, of course. Relating to the fibula bone, thuộc về cái xương mà giống như là xương fibula đó. Okay, peroneal. This is another name for that, peroneal. I think peroneal. I think it's better to just learn the name fibula. Thật sự nghĩ là cái fibula là ổn rồi, tại vì nó liên quan đến cái xương fibula. Yeah, fibula. Oh no. Okay, if we move on to pedal or the foot. Pedal là bàn đạp, you remember? Pedal is the thing that you step on, yeah? Yeah. Pedal. 1, 2, 3, 4, cái bàn đạp. 5 cái. Yeah. Cái digital là nó giống cái tay rồi. Digital là ngón. Yeah, cái digital nó cũng là cái ngón chân đó nha. Digital is also like the toe. Yeah. The toe, but also digital here is the fingers. Yeah. Okay. So tarsal. Tarsal nó giống như cái xương mà moment. Tarsal. Xương gót chân. Xương gót chân. Oh, my internet is getting bad nữa. Đang connect to Singapore mà sao vẫn bad dữ vậy? Tarsal. Relating to the 7 bones that form the ankle joint. Nó liên quan đến 7 cái xương mà nó tạo thành cái gọi là cái joint là gót chân đó. Tarsal. I have to check again. Tarsal. Đó. 7 cái xương. There's like tarsal region is the 7 bones in this region. Yeah. Xương mà cái này mấy cái gót chân này, cái này không phải xương gót chân. This is the something tarsal. Bây giờ chúng ta đang nói về những cái vùng bên ngoài thôi mà. We're only talking about the outer ones. So tarsal. Tarsal. I think we can stop here and then we continue on next lesson is 12 already. Thứ tư học tiếp nha. Dạ, thứ tư. Dạ, thứ tư không phải thứ hai rồi sao? Wait, ngày mai. Oh yeah, tomorrow. Tomorrow. Hôm nay thứ hai rồi. Dạ, hôm nay thứ hai, ngày mai thứ ba, em quên thứ ba á. Thứ tư học mà. Ủa, em thấy thầy là thứ hai với thứ ba. Thôi được, mình sẽ bàn sau nha. They are coming. Dạ. Okay. Thứ hai và thứ tư, đúng rồi. Thứ hai và thứ tư ạ. Thứ tư, yes. Dạ. Okay, gotcha. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.